Trước khi con người biết tạo ra cái đẹp, thiên nhiên đã âm thầm làm điều đó suốt hàng triệu năm, không bằng bàn tay, không bằng công cụ, không bằng trí tuệ nhân tạo, bằng mưa, gió, nắng, áp lực và thời gian. Có những viên đá nằm im lặng từ khi trái đất còn rất trẻ, cho đến một ngày con người nhặt lên, đặt trước mặt và bất chợt nhận ra rằng mình đang đối diện với một vẻ đẹp không thể sao chép, không thể làm giả, không thể tái tạo. Nếu bạn từng tự hỏi vì sao chỉ một viên đá cũng có thể khiến người ta dừng lại rất lâu để ngắm nhìn, thì câu chuyện của video này là dành cho bạn. Chào mừng các bạn đã đến với Đá Cạnh Trung Kiên. Có một sự thật mà ít người để ý đến, đó là trước khi con người học cách tạo ra nghệ thuật, thiên nhiên đã tạo ra nó rồi. Không phải trong bảo tàng, không phải trên những cái bảng vẽ, không phải bằng khuôn mẫu hay trường phái nào, mà ở những nơi rất bình thường như trong lòng suối, sườn núi, bờ sông, vách đá và tầng sâu của mặt đất. Đá cạnh tự nhiên ra đời không phải để được ngắm nhìn, nó ra đời đơn giản vì các quy luật tự nhiên vận hành. Áp lực đè nén, sự va chạm của địa tầng, dưới nước chảy qua hàng nghìn năm, gió mài mòn từng góc cạnh, nhiệt độ thay đổi liên tục giữa ngày và đêm. Tất cả những điều đó không nằm nhằm một cái mục đích tái tạo ra cái đẹp, nhưng lại vô tình tạo ra một vẻ đẹp sâu sắc nhất. Một viên đá cạnh tự nhiên không mang dấu vết của sự cố, nó không được thiết kế để làm hài lòng ai. Chính vì vậy, khi con người đứng trước nó, cảm giác đầu tiên không phải là sự choáng ngợp, mà là sự im lặng, một sự im lặng rất đặc biệt, nơi tâm trí bỗng chậm lại, nơi ánh nhìn không còn lướt qua, mà bắt đầu dừng lại. Có người lần đầu nhìn đá cạnh tự nhiên sẽ thắc mắc vì sao người khác có thể ngồi ngắm một viên đá hàng giờ. Họ không hiểu rằng điều người chơi đá nhìn thấy không chỉ là hình dáng bên ngoài. Họ nhìn thấy một không gian, họ nhìn thấy một chiều sâu, họ nhìn thấy một sự vận động của thời gian được nén lại trong một hình hài nhỏ bé. Khi ánh sáng chiếu vào một viên đá, tự nhiên những đường vân hiện lên không theo bất kỳ quy luật trang trí nào. Chúng uốn lượn, đứt đoạn, không chồng lớp giao thoa. Có lúc giống như núi non trùng điệp, có lúc giống như mây bay, có lúc giống như dòng nước đang chảy, không phải vì tưởng tượng quá nhiều, bởi chính bản thân viên đá đã gợi mở hình ảnh. Đó là điểm khác biệt lớn nhất giữa đá cạnh tự nhiên và mọi hình thức trang trí nhân tạo nào. Con người tạo ra cái đẹp bằng cách áp đặt hình dáng, thiên nhiên tạo ra cái đẹp bằng cách để mọi thứ diễn ra tự nhiên. Và chính sự không kiểm soát đó lại tạo nên một giá trị vô giá. Đá cạnh tự nhiên không kể một câu chuyện cụ thể. Nó không nói rằng đây là núi gì, sông gì hay cảnh gì. Nó chỉ mở ra một cánh cửa. Người đứng trước một viên đá sẽ mang một câu chuyện của mình bước vào. Người từng đi qua núi rừng sẽ thấy núi, người từng sống ở bên sông thì sẽ thấy nước, người đang có nhiều suy tư sẽ thấy sự trầm mặc, người đang bình an sẽ thấy sự tĩnh lặng. Vì thế, cùng một viên đá nhưng không ai cảm nhận giống ai. Vẻ đẹp của đá tự nhiên không nằm trọn trong bản thân viên đá, mà nằm ở sự gặp gỡ của viên đá và người ngắm đá. Đó là một cuộc đối thoại không lời. Có những viên đá nhìn qua tưởng như rất bình thường, màu sắc không nổi bật, hình dáng không cầu kỳ, nhưng lại đặt trong không gian yên tĩnh. Khi ánh sáng dịu xuống, khi tâm trí con người đủ lắng, thì vẻ đẹp của nó mới dần dần hiện ra. Đó là một vẻ đẹp không vội vàng, không phô trương, không ép buộc. Người chơi đá lâu năm thường nói rằng đá cạnh tự nhiên không dành cho số đông, không phải vì nó cao cấp hay khó tiếp cận, mà vì nó đòi hỏi một sự kiên nhẫn của con người. Trong một thế giới quen với tốc độ nhanh, với nội dung ngắn, với những hình ảnh gây sốc, đá cạnh tự nhiên chọn cách tồn tại rất chậm
nó không tranh giành sự chú ý, nó chỉ ở một mình, chờ người đủ duyên dừng lại. Khi con người dành thời gian cho đá, họ cũng đang học cách dành thời gian cho chính mình. Nhìn đá là một cách rèn luyện sự tập trung, ngắm đá là một hình thức thiền rất tự nhiên. Không cần kỹ thuật, không cần nghi thức, chỉ cần ngồi yên và quan sát. Có người đặt một viên đá cạnh tự nhiên trên bàn làm việc mỗi khi mệt mỏi. Họ nhìn vào viên đá ấy để nhắc mình rằng mọi việc rồi cũng sẽ ổn thôi, sẽ trôi qua như dòng nước đã từng mài nhẵn một viên đá này. Có người đặt đá trong phòng khách không phải là để họ khoe khoang mà để giữ lại một điểm tựa tĩnh lặng giữa những ồn ào thường ngày. Đá cạnh tự nhiên không thay đổi không gian bằng sự nổi bật, nó thay đổi không gian bằng cảm giác. Khi trong nhà có một viên đá thật sự có hồn, bầu không khí trở nên trầm hơn, sâu hơn và yên hơn. Đó là điều mà không một vật trang trí sản xuất nào hay một nhà máy sản xuất nào hàng loạt có thể mang lại. Người chơi đá dần dần hiểu rằng giá trị của đá không nằm ở giá tiền. Có những viên đá rất đắt nhưng không mang lại cảm xúc. Có những viên đá rất giản dị nhưng lại khiến người sở hữu không muốn rời xa. Khi đã chạm đến toàn cảm nhận, việc sở hữu hay không sở hữu không còn quá quan trọng. Quan trọng là sự kết nối, và cũng từ đó người chơi đá học được cách nhìn cuộc sống khác đi. Họ bớt nóng vội, họ chấp nhận sự không hoàn hảo, họ hiểu rằng những vết nứt, những chỗ sần sùi không làm mất đi giá trị, mà ngược lại, chính là những cái thứ tạo nên những cái câu chuyện, những điểm nhấn trong cuộc sống này. Đá cạnh tự nhiên tồn tại hàng triệu năm mà không cần được công nhận. Con người trong một thời gian ngắn ngủi khi đứng trước đá bỗng cảm thấy khiêm tốn hơn, và chính cảm giác khiêm tốn ấy, tâm hồn trở nên nhẹ nhõm. Chiêm ngưỡng đá cạnh tự nhiên không phải để tìm kiếm một cái điều gì mới lạ, mà là để nhớ lại những giá trị rất cũ, sự chậm chạp, sự tĩnh lặng, sự nguyên bản và vẻ đẹp không do con người tạo ra. Có một cái thời điểm trong hành trình chơi đá mà người ta bắt đầu nhận ra rằng mình không còn tìm kiếm những viên đá khiến người khác phải trầm trồ. Thay vào đó, họ tìm những viên đá khiến chính mình cảm thấy yên lòng. Sự thay đổi này không diễn ra đột ngột mà đến rất tự nhiên, giống như cách dòng nước mài nhẵn một viên đá qua từng năm tháng. Ban đầu, người ta thường bị thu hút bởi những viên đá có hình dáng rõ ràng, màu sắc nổi bật, đường vân dễ nhìn. Đó là phản xạ rất của con người. Nhưng càng chơi lâu, ánh mắt càng trở nên tinh tế hơn. Người chơi đá bắt đầu để ý đến những chi tiết nhỏ. Mỗi một đường cong rất nhẹ, một mảng màu tưởng như vô tình, một góc đá không cân đối nhưng lại tạo một cảm giác rất thật. Chính ở cái giai đoạn này, đá cạnh tự nhiên bắt đầu bộc lộ chiều sâu của nó, không còn là vẻ đẹp nhìn thấy ngay lập tức, mà là vẻ đẹp cần thời gian để thẩm thấu. Mỗi lần nhìn lại viên đá lại cho người ngắm một cảm giác khác, không phải vì viên đá thay đổi, mà vì con người đã thay đổi. Có những buổi sáng rất sớm khi ánh nắng vừa chạm vào bề mặt đá, những đường vân hiện lên mềm mại và dịu dàng. Có những buổi chiều muộn khi ánh sáng nghiêng xuống, viên đá trở nên trầm hơn, sâu hơn, giống như một ngọn núi đang lặng lẽ chờ đêm. Cùng một viên đá nhưng mỗi khoảnh khắc mang lại một sắc thái riêng. Người chơi đá dần hiểu rằng đá không đứng ngoài cuộc sống của họ. Đá ở đó chứng kiến những thay đổi rất nhỏ trong tâm trạng, trong suy nghĩ, trong cách con người đối diện với thời gian. Khi vui, khi nhìn đá, thấy nhẹ nhàng; khi buồn, nhìn đá, thấy được an ủi; khi mệt mỏi, nhìn đá, thấy được sự bền bỉ. Đá cạnh tự nhiên không đưa ra lời khuyên, nhưng lại khiến người ta tự suy ngẫm một viên đá đã tồn tại hàng triệu năm,
trải qua vô số biến động của trái đất, vậy mà vẫn giữ được hình hài riêng của mình. So với nó, những khó khăn của con người trở nên nhỏ hơn, nhẹ hơn, dễ chấp nhận hơn. Có những người chơi đá không đặt đá ở nơi dễ thấy nhất, họ đặt đá ở một góc yên tĩnh, nơi chỉ mình họ biết. Đó không phải là sự giấu giếm, mà là một sự riêng tư. Viên đá trở thành một người bạn thầm lặng, không cần phô bày, không cần giải thích. Cũng có những người thích mang đá ra ngắm. Mỗi khi có thời gian, họ xoay viên đá dưới nhiều góc độ, thay đổi vị trí, thay đổi ánh sáng, không phải để tìm lỗi, mà để tìm hiểu thêm. Mỗi một lần như vậy, họ cảm thấy như đang trò chuyện với thiên nhiên bằng một cái ngôn ngữ rất cổ xưa, không cần lời nói. Đá cạnh tự nhiên dạy con người cách chấp nhận. Không có viên đá nào hoàn hảo, nhăn nhụi, không có viên đá nào tuyệt đối hay cân đối. Nhưng chính những cái chỗ gồ ghề, những cái vết lồi lõm ấy tạo nên một cái cá tính. Cũng giống như con người, những trải nghiệm không dễ dàng mới là thứ làm nên chiều sâu. Khi hiểu được điều này, người chơi đá bắt đầu nhìn thế giới xung quanh khác đi. Họ không còn quá khắt khe với những điều chưa hoàn hảo. Họ hiểu rằng mọi thứ đều đang trên hành trình của riêng nó. Giống như viên đá cần rất nhiều thời gian để trở thành chính nó. Trong những buổi gặp gỡ giữa những người chơi đá, câu chuyện hiếm khi xoay quanh giá tiền, thay vào đó là câu chuyện về cảm xúc. Viên đá này khiến tôi nhớ lại đến một ngọn núi rừng đã từng đi qua. Viên đá kia làm tôi nghĩ đến một dòng sông tuổi thơ. Những câu chuyện ấy không ồn ào, không tranh luận, chỉ là sự chia sẻ rất nhẹ nhàng của những người đam mê đá cạnh tự nhiên. Đá cạnh tự nhiên tạo ra một cộng đồng rất đặc biệt. Những người trong cộng đồng đó không cần nói nhiều để hiểu nhau. Chỉ cần nhìn cách họ ngắm đá, cách họ chạm vào đá, cách họ im lặng trước một viên đá đẹp là đủ biết họ trân trọng điều gì. Có những khoảnh khắc người chơi đá nhận ra rằng thứ họ thật sự tìm kiếm không phải là một viên đá mới, mà là một trạng thái tâm hồn, trạng thái của sự bình thản, trạng thái của việc chấp nhận mọi thứ như nó vốn là. Và đá cạnh tự nhiên trở thành phương tiện giúp họ chạm đến trạng thái đó. Khi cuộc sống bên ngoài trở nên quá ồn ào, quá nhiều thông tin, quá nhiều áp lực, viên đá vẫn đứng ở đó, không thay đổi. Sự hiện diện ổn định ấy lại mang lại một cảm giác an toàn rất đặc biệt. Nó nhắc nhở con người rằng có những giá trị không bị cuốn theo dòng chảy của thời gian. Đá cạnh tự nhiên không chạy theo xu hướng, không đu trend, nó không lỗi thời. Một viên đá đẹp hôm nay sẽ vẫn đẹp về sau. 10 năm, 20 năm, thậm chí lâu hơn nữa, giá trị của nó không nằm ở sự mới mẻ, mà ở sự bền vững. Và chính trong sự bền vững ấy, con người tìm thấy niềm tin rằng không phải mọi thứ đều cần thay đổi liên tục để có ý nghĩa. Có những điều càng giữ nguyên càng trở nên quý giá. Chiêm ngưỡng đá cạnh tự nhiên đến một lúc nào đó không còn là hành động nhìn, ngắm, mà là một trạng thái sống chậm hơn, sống sâu hơn, sống thật hơn với chính mình. Có một giai đoạn trong đời khi con người đi qua đủ những va chạm, đủ những mất mát và đủ những lần hoài nghi, họ bắt đầu tìm kiếm một điều gì đó không còn thay đổi theo cảm xúc nhất thời với những người đó và thiên nhiên. Và rồi có một người đặc biệt, đó là đá cạnh tự nhiên. Người ta tìm đến đá không phải khi mọi thứ đang suôn sẻ, mà là khi tâm trí cần một điểm tựa, một viên đá nằm yên, không phản ứng, không đòi hỏi, không phán xử. Sự im lặng ấy không hề trống rỗng, nó đầy trải nghiệm, đầy thời gian, đầy những câu chuyện không cần lời. Khi đặt một viên đá cạnh tự nhiên trước mặt
người ta bắt đầu học cách quan sát mà không phán đoán, không vội kết luận đẹp hay xấu, không áp lực, không đặt đúng hay sai, chỉ nhìn, chỉ cảm nhận, và chính khoảnh khắc ấy tâm trí con người được giải phóng khỏi những vòng lặp lại suy nghĩ quen thuộc. Có những ngày, người chơi đá ngồi trước một viên đá rất là lâu mà không nghĩ đến điều gì cụ thể, không suy tính, không so sánh, không mong cầu. Đó là những khoảnh khắc hiếm hoi trong đời sống hiện đại, nơi con người cho phép mình tồn tại mà không cần mục đích. Đá cạnh tự nhiên không yêu cầu sự tập trung căng thẳng, nó mời gọi một sự chú ý nhẹ nhàng. Càng nhìn lâu, hơi thở càng chậm, nhịp tim dần dần đều hơn. Những suy nghĩ rối rắm lắng xuống, viên đá không làm điều đó bằng quyền lực, mà bằng sự hiện diện. Trong triết lý phương Đông, có một khái niệm rất giản dị nhưng sâu sắc, đó là theo tự nhiên. Đá cạnh tự nhiên chính là biểu hiện rõ ràng của tinh thần ấy. Nó không chống lại áp lực, tác động, nó thích nghi, nó thay đổi dần dần, và chính nhờ như vậy, nó mới tồn tại lâu dài. Người chơi đá lâu năm thường nhận ra rằng viên đá họ yêu quý nhất thường không phải là một viên đá đẹp nhất theo tiêu chuẩn của thị trường. Đó là một viên đá gắn với một thời điểm đặc biệt trong cuộc sống của mỗi chúng ta. Một chuyến đi xa, một giai đoạn khó khăn, một lần dừng lại để suy ngẫm. Viên đá trở thành một mốc ký ức, một dấu ấn của hành trình nội tâm. Có những viên đá được nhặt lên từ dòng suối cạn, nơi nước chảy xiết mà mài mòn từng góc cạnh. Có những viên đá nằm trên sườn núi, nơi gió và nắng thay nhau tác động qua từng mùa. Mỗi môi trường để lại trên viên đá là một dấu ấn riêng, và cũng giống như con người, môi trường sống định hình nên tính cách. Khi hiểu được điều đó, người chơi đá bắt đầu nhìn người khác với sự cảm thông lớn hơn. Họ hiểu rằng mỗi người đều mang trong mình những vết mài của cuộc đời. Những vết ấy không làm con người kém đi, ngược lại, chính chúng tạo nên chiều sâu. Đá cạnh tự nhiên không phân biệt tuổi tác hay địa vị. Một đứa trẻ có thể nhìn đá và thấy hình thù thú vị. Một người lớn tuổi có thể nhìn đá và thấy sự tĩnh lặng. Mỗi giai đoạn của đời sống mang đến một cái cảm nhận khác nhau, mà viên đá thì bằng cái cách nào đó luôn sẵn sàng đón nhận. Có những lúc người chơi đá nhận ra rằng họ không cần phải nói với ai về viên đá của mình. Sự kết nối ấy là đủ, không cần chia sẻ trên mạng, không cần chứng minh giá trị. Viên đá ở đó và họ biết vì sao nó ở đó. Trong mỗi một xã hội đề cao sự thể hiện, đá cạnh tự nhiên dạy con người một bài học rất khác. Giá trị không nằm ở việc được nhìn thấy nhiều, mà nằm ở việc được cảm nhận đúng. Một viên đá đặt trong góc yên tĩnh có thể mang lại nhiều cái điều bình an trong cả một không gian trang trí lộng lẫy. Người chơi đá cũng dần hiểu rằng việc chiêm ngưỡng đá không phải là trốn tránh cuộc sống, ngược lại đó là một cái cách để quay lại cái cuộc sống với một tâm thế khác, bình tĩnh hơn, chậm rãi hơn và sâu sắc hơn. Có những ngày rất bình thường, không có sự kiện gì đặc biệt, nhưng chỉ cần ngồi trước viên đá, nhìn ánh sáng thay đổi trên bề mặt của nó, người ta vẫn cảm thấy ngày đó có ý nghĩa. Đó là một ý nghĩa đến từ sự hiện diện trọn vẹn trong khoảnh khắc. Đá cạnh tự nhiên không hứa hẹn một cái điều gì, nó không mang lại lời hứa về may mắn hay là thành công, nhưng nó mang lại một cái điều rất thật, đó là sự ổn định. Và trong một thế giới đầy biến động, sự ổn định là một món quà vô giá. Có lúc người chơi đá tự hỏi vì sao mình lại gắn bó với những viên đá im lặng này đến vậy. Câu trả lời thường không đến ngay, nhưng rồi trong một khoảnh khắc rất trong đời thường, khi mọi thứ xung quanh trở nên quá nhanh, quá nhiều, họ nhìn vào viên đá và hiểu rằng đó là nơi họ có thể quay về, cũng như một cái ngôi nhà của mình. Chiêm ngưỡng đá cạnh tự nhiên đến lúc này
không còn là sở thích, nó đã trở thành một phần của nhịp sống. Một nhịp sống không vội vàng, không ồn ào nhưng đầy chiều sâu.